Mình đi công tác trong tâm trạng khá hoang mang vì không đúng mảng mình làm từ đầu. Kiểu mình xây dựng bộ công cụ định lượng nhưng đến sát ngày thì lại được phân công đi làm định tính do thiếu người. Ngày mai mình sẽ có 4 cuộc hẹn, tuy nhiên một cuộc buổi sáng sẽ được rời sang tối nay sau khi mình xuống máy bay. Cuộc hẹn này giúp mình nhận ra thông tin mình có trước đó về địa phương vẫn còn thiếu rất nhiều. Khi thiếu thông tin thì mình sẽ khó đặt câu hỏi sâu sắc và xoáy vào trọng tâm vấn đề. Sáng hôm sau có lịch trống nên mình dành thời gian ghé thăm bảo tàng Đắk Lắk. Đây là lần đầu tiên đến Đắk Lắk, chưa quen với văn hóa của vùng Tây Nguyên nói chung nên mình nghĩ ghé thăm bảo tàng sẽ giúp mình có thông tin tổng quan về vùng đất này. Từ đó, khi thực hiện nghiên cứu, mình sẽ tránh việc mặc định một số quan điểm chưa chính xác, đóng khung câu hỏi và dẫn dắt người trả lời đi theo một hướng thiếu khách quan. Đây là khu đa dạng sinh học, rất là khác với ở Quảng Ninh, có con tê tê, con voi, con bò rừng, trâu rừng, mèo rừng nè. Sau đó, mình xem các mẫu đất ở đây và các giống cây công nghiệp tương ứng như hồ tiêu, cao su, cà phê. Mình xem cách người địa phương thuần hóa voi thì thấy rất là tội nghiệp chú voi. May quá bây giờ đang có dự án hỗ trợ bà con chuyển đổi kinh tế để tránh nuôi voi cưỡi. Thực ra, thời xưa săn bắt và thuần hóa voi cũng là một nét văn hóa đặt trong bối cảnh cũ. Người ta coi đó là chuyện tự nhiên nên mình cũng không phán xét là họ ác. Cũng như dê ăn cỏ, hổ ăn thịt, con người do hoàn cảnh mà có những thói quen khác nhau, chỉ cần không lấy chuyện giết hại làm niềm vui. Có những người không trực tiếp giết hại nhưng lại có những thói quen gián tiếp gây hại thì thực ra cũng không tốt hơn những người dân du mục sinh hoạt theo bản năng vốn có. Dù sao mình cũng rất thương voi. Trong tương lai mình hy vọng rằng không chỉ những chú voi được bảo vệ mà người dân địa phương cũng có một cuộc sống tốt, bền vững hơn. Trước đây mình nghĩ đồng bào dân tộc thiểu số tại Đắk Lắk chủ yếu là người Ede cũng như các dân tộc sinh sống tại Tây Nguyên từ vài trăm năm nay. Nhưng mình đã lầm, có đến 49 dân tộc khác nhau theo nhiều cuộc di cư, tạo nên một vùng đất với phong tục và lối sống vô cùng đa dạng, cũng đặt ra nhiều vấn đề nan giải trong việc truyền thông. Có đến 4 đợt di cư khác nhau được ghi nhận. Thời Pháp, một bộ phận người Kinh được tuyển mộ đến để làm công nhân, lao dịch, viên chức. Sau năm 1954, một bộ phận người Kinh, Thái, Mường, Tày, Nùng, Hoa di cư vào Đắk Lắk. Từ 1957 đến 1972, khá đông người Kinh, Sơ Đăng, Ru Vân Kiều bị cưỡng ép chuyển đến đây. Rồi sau 1975, người Kinh và các dân tộc miền núi phía Bắc như Nùng, Tày, Thái, Dao, Mông di cư đến đây rất nhiều để tìm đất làm kinh tế mới. Để hiểu riêng về người bản xứ tại Đắk Lắk thì mình đến xem khu trưng bày chuyên đề Tây Nguyên những năm 50 của thế kỷ 20. Chuyến thăm bảo tàng kết thúc mỹ mãn và mình đã thực hiện được các cuộc phỏng vấn định tính sau đó suôn sẻ hơn rất nhiều. Buổi tối mình đến quán bánh đúc bà Bột, ăn món bánh canh cua và bánh mì chấm kem trứng cũng khá là ok. Sáng hôm sau mình vào buôn làng, vì không nói được tiếng Ede nên công việc của mình cũng tương đối khó khăn, cần phải có người phiên dịch. Đang mùa thu hoạch cà phê, người dân ở đây trồng cà phê rất nhiều, nên sân của họ dùng để phơi cà phê, ít thấy trồng cây gì. Buổi trưa, chú lái xe dẫn đi ăn mì Quảng.
Vì ăn mì và phở nhiều, đến tối mình nhất định tìm một quán cơm quê để ăn theo vị miền Bắc, có nhiều rau, ít ngọt. Sáng ngày thứ ba, mình ngắm mặt trăng tròn lúc 5 giờ 30 phút. Do xuất phát sớm nên có thời gian ăn sáng và chờ đợi mọi người. Giờ nghỉ trưa, cả đoàn tìm được một quán cà phê ven ruộng, lập lán và có rất nhiều võng để nằm thư giãn. Có rất nhiều trang trại trên đường đi, những người mà mình tiếp xúc làm việc cùng cũng rất tốt bụng, dễ mến, bình dị. Vậy là chuyến công tác đã kết thúc. Buổi tối cuối, mình ăn thử món bún đỏ. Trước khi bay về, mình ghé thăm chùa Dược Sư. Đường ra sân bay có rất nhiều cây cổ thụ, nghe nói từ thời Pháp, nên mình tranh thủ chụp một bức.